Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của tôi. Đúng hơn là tôi mới quay trở lại kênh. Ngày hôm qua, cả nước ai cũng đều xem buổi diễu binh 50 năm kỷ niệm giải phóng miền Nam thống nhất đất nước với nhiều cảm xúc khó tả. Thật tiếc khi tôi không thể tham gia, cho nên tôi chỉ có thể ở nhà để xem trên TV và tổ chức giải đấu trong câu lạc bộ. Các bạn đam mê cờ vua đều có thể tham gia câu lạc bộ của chúng tôi. Đường link tôi sẽ để dưới phần bình luận. Hiện tại giải đấu lớn này đã hoàn tất và tôi sẽ phân tích các ván đấu hay nhất của các kỳ thủ đạt giải. Tất cả các kỳ thủ đạt giải đều sẽ được vinh danh trên kênh của tôi. Không dài dòng nữa, chúng ta sẽ cùng nhau tiến vào câu lạc bộ để xem các ván đấu nổi bật nhé. Bước vào ván đấu đầu tiên, tôi gặp phải đối thủ khá nặng ký mang tên Na for 2012 HP. Hiện tại, trắng đã quyết định chọn khai cuộc dễ và phổ biến, đó là khai cuộc Ý. Chúng ta sẽ cùng nhau tua nhanh đến với diễn biến quan trọng của ván đấu, vì giai đoạn đầu không có điểm nổi bật. Đến nước thứ 9, đen đã mắc sai lầm khi đen đưa mã lên ô G4 kiểm soát trung tâm, đồng thời khiêu khích mã trắng, gạ đổi. Trắng đã rất tỉnh và đẹp trai, không dạy gì đổi mã mà làm thiệt em tốt ở ô E5 hoàn toàn miễn phí. Đen lập tức khắc phục sai lầm bằng nước đẩy tốt ở D7 lên ô D6 tấn công mã. Mã rút về lại ô F3 phòng thủ. Đen tiếp tục mắc sai lầm khi đẩy xe qua ô E8, mục đích là kiểm soát cột E sau này. Trắng đã bỏ lỡ cơ hội, thay vì ăn mã đen, trắng nên di chuyển mã đang ở ô C3 lên ô A4, vừa mở đường cho tượng tấn công mã đen ô D4, vừa giúp tượng kiểm soát đường chéo chiến lược A1H8, mang lại lợi thế cho trắng. Đến nước thứ 13, đen tiếp tục mắc sai lầm khi đẩy tốt lên ô B5 tấn công đôi mã và tượng trắng. Tại sao đây lại là sai lầm? Tiếp theo các bạn sẽ thấy rõ. Vì trắng sẽ lấy tượng ở ô H2 ăn tượng đen D4, và như vậy đen sẽ không được lợi gì quá lớn, trận đấu vẫn cân bằng. Thật tiếc, trắng không tận dụng được cơ hội và lại đẩy tốt lên ô C3 tấn công tượng đen, vừa làm mất đi cơ hội cứu quân mã và ngựa, vừa làm bịt kín đường chéo khiến tượng mất khả năng kiểm soát. Đen lại không tận dụng cơ hội này. Thực ra đây là nước đi khó tính toán, diễn biến của thế trận này khi đi nước thí tượng đen sẽ như thế này. Tương quan lực lượng hai bên sẽ cân bằng, chưa chắc hổ nào cắn cọp nào. Chúng ta sẽ cùng tua nhanh qua một vài nước nhé. Đến nước thứ 20, méo hiểu kiểu gì, trắng đã tung ra nước đi táo bón, đó là hậu D4 chiếu vua đen và nhét thẳng vào mồm thằng liều. Mặc dù còn hơn 4 phút nhưng trắng đã luyến quýnh chơi một nước như không não. Thí hậu thiên tài như vậy, quá đẳng cấp. Đen cũng không kém cạnh mà chấp luôn đối thủ, đó là không ăn hậu mà chạy vua né hậu, trắng như né tà. Không hiểu đen lúc đó có bị đau bụng mà đi nước cờ không não giống như trắng. Tiếp theo, ở nước thứ 21, đen tiếp tục mắc sai lầm khi đưa xe que kiểm soát cột D, vì nước đi đó khiến đen mất đi vài em tốt. Trắng vẫn bỏ cơ hội lời hơn mà chọn cơ hội trước mắt. Bất ngờ, trắng đã tung ra một nước đi 2 chấm than, đó là thí xe vào tượng. Vì sao lại là thiên tài? Mặc dù ở đây đen đang hơn trắng một quân xe, nhưng trắng lại có thế trận tốt hơn khi hậu và tượng trắng đang tấn công thành vua đen đang bị hở toan hoang. Đồng thời, trắng đang có khá nhiều tốt nên trắng sẽ dễ dàng phong cấp, trong khi hai xe xịn của đen vừa phải bảo vệ vua, vừa phải chống đỡ tốt trắng tiến xuống phong cấp. Tiếp theo chúng ta sẽ cùng thưởng thức những nước đi cuối cùng của giai đoạn trung cuộc để tiến tới giai đoạn cuối của trận đấu, tàn cuộc. Chúng ta sẽ đến với tàn cuộc song xe đấu xe tượng. Cùng xem hai bên xử lý như thế nào. Đến nước thứ 37, đen có một nước đi không thông minh cho lắm khi đưa xe đen xuống ô B8 chặn tốt. Nước đi này khiến đen mất khả năng chặn tốt phong cấp và cuối cùng, đen phải trả giá bằng cách hy sinh xe. Sau khi hai bên vần nhau 7-7-4-9 nước, cuối cùng, đen đã chịu thua trước khi vua trắng có 5 thê 7 thiếp dập vua đen tan ác. Ở một diễn biến khác, chúng ta sẽ đến với trận đấu giữa Tiger với bạn Danki Usyk Tùng trong giải đấu tính điểm ngày 30 tháng 4. Chúng ta sẽ cùng tua nhanh mở đầu trận đấu. Ở ván đầu này, trắng có ý định chơi khai cuộc Anh tấn công đen, tuy nhiên sau đó diễn biến khai cuộc lại đưa về khai cuộc phòng thủ Slack. Ở nước đi thứ 12, trắng đã mắc sai lầm khi lấy tượng ăn mã đen ô E4, điều này sẽ khiến mã của trắng bị tấn công khi tốt đen ăn lại. Đen đã rất vội vã khi không lấy tốt mà lấy tượng ăn lại. Trắng tiếp tục mắc sai lầm khi không đưa tượng lên ô A3 ngăn vua đen nhập thành mà lại đưa mã lên. Tiếp tục đen lại mắc sai lầm không tranh thủ nhập thành mà lại đưa hậu lên, chắc ý đồ là nhập thành trái cánh. Liên tiếp là những pha sai lầm từ cả hai phía. Kèo này chưa biết chắc ai sẽ thắng. Chúng ta sẽ đi tiếp nào. Lúc này đen lại đi một nước không chuẩn, đó là đẩy tốt tấn công mã. Vì trắng sẽ có cơ hội rút mã và xe về phòng thủ, khi đó thế trận vẫn cân bằng. Trắng tiếp tục mắc sai lầm khi không lùi mã về phòng thủ mà lại nhảy lên ô D5 tấn công hậu. Đen tiếp tục bỏ lỡ khi không đưa hậu tấn công đôi xe và mã. Chắc chắn trắng sẽ mất một trong hai. Trắng tiếp tục đưa ra nước đi thế liều thí xe. Lập tức đen hút em xe trắng, trắng vớt lại em tượng ô H2 đỡ đói.
và màn xử lý vào lòng đất của hai bên. Đến nước thứ 33, một con số khá đẹp, nhưng nước đi của nó lại không như thế. Nước đi này sẽ khiến thế trận diễn biến như sau. Sai lầm tiếp nối sai lầm. Đen không chạy vua mà đen lại lấy mã ăn tượng. Điều này tạo cơ hội cho mã trắng ăn lại và kiểm soát trung tâm. Đen tiếp tục đi nước ngớ ngẩn khi thí xe vào mã trắng, thế là trắng liền múc ngay xe đen thơm phức. Chúng ta sẽ xem tiếp những diễn biến ở tàn cuộc nhé. Có thể thấy trắng đang có lợi thế rất lớn, nhưng do áp lực về thời gian nên trắng đã tự đánh mất lợi thế. Tuy vậy đen vẫn mắc sai lầm khi không đẩy tốt xuống nhanh chóng để trắng phong hậu trước. Tuy vậy, trắng vẫn luyến quýnh chiếu liên tục vua đen để kéo thêm thời gian, nhưng đã không giữ bình tĩnh và để mất tốt, đồng thời cũng mất luôn chiến thắng cho ván đấu này. Chúng ta sẽ đến với ván đấu hay cuối cùng của hôm nay. Hai kỳ thủ đối đầu nhau là Kichira Leo vs Edoga Conan 2K11. Mới nhìn thôi chắc ai thắng rồi nhỉ? Để xem trận đấu thế nào chứ thấy Conan chơi cờ là thấy ván cờ này bất ổn rồi đó. Ngay khai cuộc trắng đã mắc sai lầm đầu tiên khi đẩy hậu lên mở đường nhập thành, nhưng lại để vua tơ hơi giữa bàn cờ không che chắn. Lập tức đen điều động xe chiếu một phát, tượng che chắn. Trắng mắc sai lầm khi không chạy hậu, khiến trắng có thể bị mất tốt. Đen bỏ lỡ cơ hội này, sau đó đen đã tung ra nước đi rất sốc khiến máy phải đánh giá đây là nước đi muôn còng. Trắng thịt ngay, mã đen ăn lại. Trắng tiếp tục sai lầm khi di chuyển xe vô nghĩa và để mất tốt. Đến nước này, tôi không hiểu chuyện quái quỷ gì đang diễn ra. Cả hai bên đều mắc sai lầm nghiêm trọng, nhưng cuối cùng trắng vẫn có lợi thế. Tuy nhiên trắng lại đi một nước nữa, đó là thí xe, quá đẳng cấp. Đến nước này, cũng chỉ là nỗi đau thêm dài mà thôi. Đen đành chịu thua chỉ sau 27 nước. Nói chung cả hai bên đều rất xuất sắc, dù thời gian còn tận 1 phút lận. Đến đây, cảm ơn các bạn đã xem video này. Đây là tất cả tổng hợp các ván hay và chọn lọc trong giải đấu nhân dịp 30 tháng 4. Mặc dù không đi xem diễu binh nhưng tôi ở nhà xem đại lễ trên TV và xem các ván đấu này, tôi cảm thấy đủ vui rồi. Nhớ để lại một like, đăng ký và chia sẻ video này đến tất cả mọi người. Đôi khi video sẽ có thiếu sót, mong các bạn thông cảm và góp ý dưới phần bình luận, đặc biệt là các bạn trong câu lạc bộ. Cảm ơn các bạn đã tham gia giải đấu. Chúc các bạn một ngày may mắn và vui vẻ. Tạm biệt, không hẹn ngày đăng video lại.